Xin chào các bạn, cảm ơn các bạn đã quay lại với channel giáo trình online.vn. Video ngày hôm nay có chủ đề là hướng dẫn download và cài đặt hệ điều hành Ubuntu trên máy ảo dùng cho máy tính hệ điều hành Windows 10 64-bit. Ở video trước thì mình đã hướng dẫn cài đặt máy ảo VMware, giờ ta sẽ dùng VMware để cài đặt Ubuntu nhé. Đầu tiên ta cần download file ubuntu.iso và các bạn có thể làm như sau. Mình vào Google này, xong các bạn gõ download Ubuntu 16.04 thì hiện tại mình đang dùng bản này, thấy là tương đối là hợp. Và trên Google thì sẽ có rất nhiều cái trang có thể download được cái file này về. Mình sẽ chọn cái trang chủ của nó đây. Được, các bạn click vào nút download. Ở bên dưới này sẽ có cái số các tùy chọn khác, ví dụ như pay with PayPal thế này mình trả phí thì mình không quan tâm. Các bạn chỉ click vào nút You can continue to the download. Vâng, và như vậy là file ubuntu.iso thì đã được download về máy tính. Bước tiếp theo, chúng ta sẽ mở VMware để bắt đầu tiến hành cài đặt cấu hình Ubuntu Desktop. Bạn click vào tạo một cái máy ảo mới nhé. Rồi, để chọn Custom, Next. Ok, Next. Đây, thì cái đường dẫn này bạn sẽ trở đến cái file ISO mà mình vừa mới download về đấy. Đây, ok. Rồi, các bạn Next. Full name thì các bạn này là tùy thôi. Thật là giáo trình online.vn, giáo trình online. Password thì tùy. Rồi các bạn tiếp ấn Next. Cái đường dẫn mà lưu cái folder chứa cái máy ảo này ta có thể chọn lại. Đây, mình có thể chọn này khác, không hiểu C để tránh trường hợp cài đặt lại là bị mất. Rồi, các bạn ấn Next. Cái phần processor này thì các bạn để 2, tổng sẽ là 4. Ok. Rồi cái memory tăng, mình sẽ để 2048. Rồi, Next, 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 Next. Bạn có thể tùy theo dung lượng ổ đĩa của mỗi người thôi. Mình để 40. Next. Rồi, Next. Ok. Finish thôi. Rồi. Như vậy là đây là VMware đang bắt đầu tiến hành cài đặt cái hệ điều hành Ubuntu. Thì cái này thì đều hoàn toàn là tự động hết, thì các bạn cứ đợi thôi nhé. Ở đây thì Ubuntu tiếp tục là copy một số những cái file cài đặt download về. Đó, thì các bạn tiếp tục đợi thôi. Vâng, và sau khoảng 20 đến 30 phút nữa cài đặt thì quá trình đã được thực hiện thành công. Giờ ta truy cập thử vào nhé. Các bạn gõ password. Vâng, và như vậy là chúng ta đã vào giao diện của hệ điều hành Ubuntu. Và video đến hôm nay đến là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nhớ ấn like và subscribe để theo dõi các video khác của giáo trình online.vn nhé.